Trên một số phương tiện truyền thông thời gian gần đây thì tôi thấy có thông tin là VinFast chuẩn bị niêm yết trên sàn chứng khoán Mỹ, thì không biết là thông tin này thực hư như thế nào vậy ạ? Định giá của VinFast thì đang được định giá ở mức khoảng tầm 50 cho đến 60 tỷ đô theo ước tính của Bloomberg, và họ nghĩ là VinFast họ có thể huy động được đâu đó khoảng tầm 3 tỷ đô từ kế hoạch IPO này tại Mỹ. Chào đón quý vị đang đến với chương trình Chứng khoán không ngán, và tôi là Thanh Huyền, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Xin giới thiệu tới quý vị vị chuyên gia đã rất quen thuộc với chương trình Chứng khoán không ngán, anh Việt Anh. Cảm ơn Huyền, xin chào các bạn. Dạ. Anh Việt Anh này, tôi được biết một thông tin hậu trường, anh chị em hay nói với nhau rằng anh Việt Anh rất có duyên với những mã chứng khoán có tỷ lệ tăng trưởng rất tốt, đúng không ạ? Vậy thì không biết là ngày hôm nay anh Việt Anh sẽ đem đến cho chúng ta mã chứng khoán nào đấy ạ? Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng trao đổi thảo luận về một trong những doanh nghiệp đầu ngành của thị Việt Nam, một trong những mã blue chip hàng đầu của Việt Nam. Vậy thì khi nói về các doanh nghiệp hàng đầu Việt Nam thì Huyền nghĩ đến doanh nghiệp nào đầu tiên? Nhắc đến các doanh nghiệp hàng đầu Việt Nam thì có lẽ không ai là không biết đến tên tuổi của Vingroup, đúng không ạ? Đúng rồi, hôm nay chúng ta sẽ cùng thảo luận về hệ sinh thái của Vingroup nhé. Dạ, nhắc đến Vingroup thì có lẽ là rất nhiều quý vị khán giả cũng như anh Việt Anh thì chắc chắn là biết đến tên tuổi của vị tỷ phú là người sáng lập ra thương hiệu này, đó chính là tỷ phú Phạm Nhật Vượng, đúng không? Anh có ấn tượng với phong cách làm việc hay là phong cách lãnh đạo cũng như là những cái định hướng phát triển mà ông Phạm Nhật Vượng đã định hướng ra cho Vingroup không ạ? Chiến lược và phong cách lãnh đạo của ông Vượng thì tôi thấy rất là thú vị. Tức là ông luôn có cái tư tưởng là tinh thần khởi nghiệp. Tức là cái khẩu hiệu của Vingroup là mãi mãi tinh thần khởi nghiệp. Ông rất là dám nghĩ và dám làm. Từ công ty bất động sản lấn sang những mảng khác như kiểu là bán lẻ, y tế, giáo dục, nông nghiệp. Xong rồi từ đa ngành đấy bây giờ lại chuyển sang những cái mảng mới như là công nghệ và sản xuất. Thì tôi thấy là cái tinh thần khởi nghiệp của Vingroup rất là mạnh và họ dám nghĩ, dám làm, phát triển ra những mảng mới. Với cái chiến lược hiện tại của Vingroup thì tôi thấy tập đoàn họ đang muốn định hướng là phát triển mạnh về mảng ứng dụng khoa học công nghệ. Theo họ thì đấy sẽ là một cái chìa khóa then chốt cho thành công ở trong tương lai. Với cái sự ra đời của VinSmart này, VinFast, VinTech, Big Data rồi AI, họ định hướng là đến năm 2028 sẽ trở thành một tập đoàn mạnh nhất về mảng công nghệ. Chứ mảng bất động sản sẽ lại không phải là mảng chính của họ nữa. Dạ vâng, có lẽ đó cũng là điều tất yếu thôi, bởi vì là công nghệ thì chắc chắn sẽ là một xu thế tất yếu của tương lai, đúng không anh? Đúng rồi. Như vậy là chúng ta vừa mới điểm qua một chặng đường hình thành và phát triển rất ấn tượng của Vingroup, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ anh Việt Anh ơi, có lẽ là Thanh Huyền nghĩ chúng ta nên tổng kết lại một chút xíu về các cái mảng cũng như là ngành nghề hoạt động của Vingroup nói chung, để quý vị khán giả một lần nữa có thể nắm bắt được hết tất cả những thông tin này. Hiện nay thì tôi thấy là Vingroup họ đang tập trung vào trong 5 mảng chính. Mảng đầu tiên là mảng truyền thống nhất của họ vẫn là mảng bất động sản. Mảng thứ hai là mảng du lịch nghỉ dưỡng. Mảng thứ ba là mảng công nghiệp, mảng thứ tư là công nghệ, và mảng thứ năm là một số mảng kinh doanh khác. Thì chắc là chúng ta sẽ cùng điểm qua một số điểm luôn. Đầu tiên là với mảng bất động sản thì chắc chúng ta cũng biết là họ có hai mã lớn nhất là mã VHM, mã VRE. Thì ở đây trong cái clip này chắc chúng ta sẽ chỉ nói qua về mảng này thôi, và chúng ta sẽ phân tích chuyên sâu hơn về mảng bất động sản ở trong những clip sau. Trong mảng bất động sản họ sẽ có 3 mảng chính. Bất động sản nhà ở là họ có Vinhome, bất động sản cho thuê là họ có VinRetail với 4 thương hiệu của Vincom Central ấy. Và họ năm 2020 vừa qua thì họ bắt đầu phát triển ra một mảng mới là Vinhome IJ, tức là Industrial Zone, là về mảng bất động sản khu công nghiệp phát triển ở một số tỉnh miền Bắc, ví dụ như kiểu là ở Quảng Ninh, Hải Phòng, để đón đầu cái xu hướng phát triển về ngành công nghiệp ở Việt Nam. Mảng thứ hai của họ là mảng du lịch nghỉ dưỡng. Thì trong mảng này thì họ có 9 công ty con hoạt động ở rất là nhiều lĩnh vực. Thì trong đấy có 2 công ty nổi trội nhất, đó là Vinpearl với cả VinWonder. Năm vừa rồi chúng ta cũng biết là một năm dịch bệnh thì là một cái bối cảnh rất là khó khăn đối với họ. Họ đã thay đổi cái chiến lược, đã đẩy mạnh là target cái phân khúc khách hàng nội địa. Thế là tính chung cả cái năm vừa rồi thì lượng lưu trú khách hàng được 2,2 triệu lượt. Dĩ nhiên số liệu này vẫn là số liệu khiêm tốn so với năm trước nếu chúng ta nhìn ở bảng đây. Tức là tăng trưởng rất là mạnh từ 2017, 2019, 2,1 lên 3,4 lên 4,9 triệu phòng. Thì năm vừa rồi là giảm hơn một nửa. Tuy nhiên chúng ta phải nhìn góc nhìn tích cực là trong một cái môi trường Covid thì khách hàng nước ngoài không đến Việt Nam mà họ phát triển vẫn được 2,2 triệu lượt phòng, thì vẫn khá là tốt. Ở trong những mảng thứ ba là mảng khác, thì ở đây chúng ta sẽ muốn nói đến 2 mảng là mảng y tế và mảng giáo dục. Y tế thì cái thương hiệu Vinmec ấy, hiện tại đang có 7 bệnh viện đa khoa và 5 phòng khám.
thì có thể nói là đây cũng là một trong những thương hiệu về y tế là đẳng cấp bậc nhất tại hiện nay. Năm vừa rồi thực ra với họ khá là ok, tức là họ duy trì được cái số lượng khách là khoảng 638.000 lượt khách và doanh thu mang về là 2.600 tỷ đồng. Thì tức là vẫn khá là ok và họ bắt đầu ứng dụng cái mảng công nghệ của họ vào trong cái phần y tế này. Về phần giáo dục thì năm vừa rồi vẫn là một năm tiếp tục tăng trưởng đều đặn của họ, mặc dù là qua cái đoạn Covid. Thì chúng ta có thể nhìn trong đồ thị ở đây thì là trong 4 năm liên tiếp thì là lượng học sinh của VinSchool tăng rất là đều đặn. Năm vừa rồi họ tăng 15% lên đến 31.600 học sinh, và cũng là năm đầu tiên họ bắt đầu khai trương trường đại học VinUni. Như ở phần đầu chương trình thì anh Việt Anh cũng có chia sẻ đó là từ năm 2017 trở lại đây thì Vingroup định hướng phát triển mạnh hơn vào hai lĩnh vực, đó là công nghiệp và công nghệ. Trước tiên xin anh chia sẻ cụ thể hơn về lĩnh vực công nghiệp chưa ạ? Về khối công nghiệp thì chỉ trong 3 năm, toàn cảnh khối công nghiệp đã có hơn 31 công ty được thành lập nên. Và rõ ràng chúng ta sẽ có hai thương hiệu chúng ta biết đến nhiều nhất, chính là Vinsmart và VinFast. Với Vinsmart thành lập vào tháng 6 năm 2018, lĩnh vực ban đầu của họ là sản xuất điện thoại thông minh. Chỉ sau một năm đến năm 2019, họ đã khai trương cái tổ hợp sản xuất nhà máy giai đoạn 1 tại Hòa Lạc và với công suất thiết kế đến tận 26 triệu thiết bị trong một năm. Vinsmart thì họ tập trung chiến lược vào 3 mảng, tức là 3 cái mũi nhọn của họ là hệ sinh thái thông minh, tức là thành phố thông minh này, nhà thông minh và dịch vụ thông minh để phát triển cho cả cái hệ sinh thái của tập đoàn Vingroup. Mấy hôm trước thì chúng ta cũng thấy có một cái sự kiện xảy ra, đó là tập đoàn Vingroup quyết định là tạm dừng sản xuất điện thoại ở trong mảng Vinsmart để tập tôi cũng đang định hỏi anh là về thông tin này, tại vì có lẽ rất nhiều quý vị khán giả cũng đang quan tâm xem là cái quyết định này thì liệu rằng có ảnh hưởng gì đến lĩnh vực của hoạt động này của Vingroup hay không? Như tôi nói là họ có tinh thần khởi nghiệp, tức là họ quyết rất nhanh, bắt đầu vào một mảng cũng rất quyết liệt và dừng lại thì cũng rất là nhanh. Họ quyết định rút lui khỏi một số mảng, ví dụ là mảng hàng không này, mảng bán lẻ, mảng nông nghiệp. Và hiện tại thì cái việc mà tạm dừng lại cái mảng sản xuất điện thoại thì theo như thông tin của phía Vingroup cho thấy là họ muốn tập trung toàn lực của họ vào 3 cái mảng mà xây dựng hệ sinh thái thông minh kia, đồng thời là phát triển cái mảng tính năng infotainment ấy, để phát triển cho VinFast trước, để cho đẩy mạnh cái mảng ô tô trước. Vậy thì còn thương hiệu VinFast thì sao ạ? Thương hiệu ô tô hàng đầu của người Việt và do người Việt sản xuất ra. Đấy thì chúng ta cũng vừa nói là họ rất là quyết liệt và dành toàn bộ nguồn lực vào cho VinFast. Thì cũng giống như Vinsmart ấy, nhà máy của họ hiện tại là ở Hải Phòng có quy mô là 335 ha với công suất giai đoạn 1 là 250.000 ô tô và 500.000 xe máy điện hàng năm. Thì cái năm 2020 vừa qua ấy, doanh số của công ty đã là 31.500 chiếc ô tô và 45.000 chiếc xe điện. Với kế hoạch của VinFast thì họ sẽ kỳ vọng sẽ đạt được điểm 4 vào năm 2023 khi đạt được cái mức tiêu thụ là 100.000 xe điện một năm. Anh Việt Anh này, trên một số phương tiện truyền thông thời gian gần đây thì tôi thấy có thông tin là VinFast chuẩn bị niêm yết trên sàn chứng khoán Mỹ, thì không biết là thông tin này thực hư như thế nào vậy ạ? Vào tháng 4 vừa rồi đúng không? Chúng ta có xôn xao câu chuyện là Vingroup thì đang trao đổi với tập đoàn Credit Suisse để lên cái kế hoạch IPO cho VinFast tại sàn chứng khoán New York. Định giá của VinFast thì đang được định giá ở mức khoảng tầm 50 cho đến 60 tỷ đô theo ước tính của Bloomberg, và họ nghĩ là VinFast họ có thể huy động được đâu đó khoảng tầm 3 tỷ đô từ kế hoạch IPO này tại Mỹ. Thì nếu mà thành công thì đây có thể sẽ là thương vụ IPO lớn nhất của một doanh nghiệp Việt Nam tại nước ngoài. Trong cái quý 2 này chúng ta sẽ cùng chờ xem là cái diễn biến của cái thương vụ này là sẽ như thế nào. Vâng, tôi cũng hy vọng rằng là thương vụ này nếu như thành công thì có lẽ là sẽ khiến cho mã cổ phiếu của Vingroup sẽ ngày càng tăng giá trị hơn, đúng không anh? Một trong những yếu tố mà các nhà đầu tư rất quan tâm khi mà đầu tư vào một mã cổ phiếu đó chính là tình hình tài chính. Vậy thì không biết là vấn đề tài chính của Vingroup những năm qua và thời gian gần đây thì như thế nào anh Việt Anh? Chắc chúng ta sẽ đầu tiên chúng ta sẽ nói qua về cái cơ cấu tài sản và vốn của họ. Thì mọi người có thể nhìn thấy là ở trong cái bảng đây thì trong 5 năm qua thì cơ cấu tài sản, tức là tổng tài sản của Vingroup đã tăng rất là mạnh, từ 180.000 tỷ lên 420.000 tỷ. Trong đó thì vốn chủ cũng đã tăng từ 48.000 tỷ lên đến 130.000 tỷ. Thì chúng ta có thấy là cái lượng tăng rất là nhanh trong 2 năm 2019 và 2020 ấy, là một phần là cũng là do họ tăng một lượng vốn rất là mạnh huy động cả từ những khoản vay và những khoản trái phiếu để tập trung mở rộng mảng cho VinFast và Vinsmart. Cái mảng thứ hai mà chúng ta cũng muốn phân tích ở đây là tôi sẽ muốn đi vào cái cơ cấu doanh thu của họ. Thì chúng ta có thể nhìn cũng ở trên bảng này thì cơ cấu doanh thu ở đây chúng tôi break down phân tích theo từng ngành sản xuất của họ.
Thì đầu tiên cái mảng quan trọng nhất của họ vẫn là mảng bất động sản. Thì doanh thu trong năm 2020 nó là 72.000 tỷ, thì chiếm tỷ trọng là 66% doanh thu của cả tập đoàn. Tức là với tốc độ tăng trưởng vẫn tốt so với năm trước là khoảng 12%. Thì mảng siêu thị thì cũng có thể thấy là một mảng đứng thứ hai trong những năm trước. Thì năm nay thì họ đã bán mảng này đi, tức là trong 2020 không còn mảng doanh thu của mảng này nữa. Và cái ngôi sao ở đây chúng ta có thể thấy là ở cái mảng sản xuất là đã tăng lên đến 15.600 tỷ. Cái tốc độ tăng trưởng về cái việc mà bán điện thoại và bán ô tô rất là nhanh. Năm 2018 chúng ta vẫn còn chưa có doanh số, tức là chỉ có 500 tỷ. 2019 chúng ta có 9.000 tỷ. Và năm 2020 vừa rồi là có 15.000 tỷ, tăng trưởng 69%. Dĩ nhiên là chúng ta biết là hiện tại thì họ vẫn chưa có lãi ngay, bởi vì những năm đầu tiên thì cái chi phí đầu tư của họ rất là cao và khấu hao này kia. Nhưng tôi cũng kỳ vọng là trong những năm sau, khi mà họ IPO ra nước ngoài có thêm những cái nguồn vốn mới và bắt đầu phát triển những cái mẫu xe mới cho cái mảng xe điện mà hướng tới thị trường nước ngoài ấy, thì tôi nghĩ là cái sự tăng trưởng của họ sẽ sớm đạt được những cái con số tích cực. Cái mảng thứ ba ở trong danh mục của họ chúng ta có thể thấy là cái mảng du lịch và khách sạn. Thì năm vừa rồi là bị chịu một cú hit do Covid, đúng không ạ? Thì bị giảm đến mức khoảng 22%. Tuy nhiên là doanh thu của họ vẫn được là 6.600 tỷ. Thì tôi nghĩ là vẫn có thể gọi là ok, khá là tốt. Mảng cho thuê bất động sản thì cũng giảm nhẹ, đến còn khoảng là chiếm trọng số là 4%, là còn 5.000 tỷ. Những mảng khác thì chúng ta thấy là y tế, giáo dục thì thực ra là vẫn tăng trưởng khá là tốt. Tức là doanh số nó vẫn đều đặn và lượng học viên, lượng gọi là bệnh nhân vẫn khám bệnh rất là đều. Tổng cộng trong năm 2020 thì doanh thu của Vingroup là 108.000 tỷ, thì giảm khoảng 17% so với năm 2019. Tuy nhiên tôi nghĩ là tổng cái mức này vẫn là một mức gọi là chúng ta đã kỳ vọng trước cho một cái năm mà đại dịch như năm vừa qua. Có lẽ là đại dịch Covid-19 thì ảnh hưởng rất là nặng nề đến tất cả các ngành nghề, lĩnh vực trong đời sống, và Vingroup có thể nói là một tập đoàn tôi nghĩ là cũng vẫn có những cái tín hiệu tăng trưởng lạc quan so với rất nhiều những doanh nghiệp khác, đúng không anh? Đúng rồi, tôi nghĩ là họ làm khá là tốt đấy, bởi vì nhiều mảng của họ năm ngoái đã bị ảnh hưởng bởi nặng nề về Covid. Còn trong năm nay thì tôi nghĩ là cái dư địa cho họ phát triển vẫn còn. Với những thông tin vừa rồi mà anh Việt Anh chia sẻ thì anh đánh giá như thế nào về tiềm năng của mã cổ phiếu này? Thì tôi thấy là về tiềm năng của tập đoàn Vingroup thì họ vẫn còn rất là nhiều dư địa để phát triển trong năm nay. Họ có 3 đại dự án bất động sản đã mở bán từ năm ngoái và vẫn còn tiếp tục mở bán trong năm nay. Đó là cái doanh số mà ổn định mang về cho phía mảng bất động sản, là cái mảng xương sống của họ. Mảng sản xuất thì tôi nghĩ là như chúng ta đã thấy đấy, là họ rất là tham vọng vào năm nay để phát triển mạnh VinFast ra nước ngoài, và những cái mã mẫu xe điện thì nếu doanh số tăng trưởng mạnh này thì tôi nghĩ là cũng sẽ là một cái mảng thứ hai đẩy mạnh lên để phát triển cho họ. Mảng du lịch khách sạn thì tôi nghĩ là nó sẽ, chúng ta đã đến giai đoạn giữa năm rồi, nhưng mà thực ra là cái tình hình Covid nó vẫn còn rất là căng thẳng, thì tôi nghĩ là đâu đó thì nó sẽ chỉ tương đương với cái mức của năm ngoái thôi. Còn một số mảng khác thì chúng ta thấy chứng kiến là trong cái năm Covid vừa rồi không bị ảnh hưởng nhiều, thì tôi nghĩ là như giáo dục và y tế thì vẫn tiếp tục phát triển đồng đều trong năm nay thôi. Thì triển vọng của tôi đối với Vic thì tôi nghĩ là khi mà kinh tế của chúng ta hồi phục sau đại dịch thì cái tiềm năng phát triển của họ sẽ rất là cao, đặc biệt là họ là một doanh nghiệp lại hướng tới những cái công nghệ rất là tốt để áp dụng vào trong cái mảng cốt lõi của họ. Hy vọng rằng với những chia sẻ rất cụ thể và hữu ích của chuyên gia Việt Anh trong chương trình ngày hôm nay, quý vị đã có được quyết định lựa chọn đầu tư riêng của mình. Và quý vị thân mến, ở đây chỉ là số thứ 2 trong số VN30, 30 mã cổ phiếu tiềm năng mà chúng tôi sẽ đem đến cho quý vị trong series chương trình chứng khoán phương án. Quý vị hãy cùng chờ đón những mã cổ phiếu tiếp theo trong những số tiếp theo của chương trình nhé.